Thạch Phật, sư phụ Trần Tiểu Uyển. Trần Tiểu Uyển, thiên tài võ học. Bước chân xông tới, lấy ý dẫn khí. Lấy khí thúc lực. Tốc độ ra quyền quyết định thắng bại của con. Mười năm sau, bên kia cũng phải nhanh chóng xây lên. Đây không phải là chú hai sao? Sao ông lại vội vàng kiếm tiền, đưa con gái ông đi đại hội võ lâm, nộp mạng như vậy? Trần Quốc Đống, ngươi lại muốn làm gì? Chúng ta không phải người một nhà sao? Ta đương nhiên là đến giúp các ngươi rồi. Không tệ. Không cần cảm ơn. Không sao chứ? Tôi không sao, cảm ơn mọi người. Chuyến gạch này, nếu bị đập nát, thì đó là tiền công 2 ngày đấy. Nghe nói Tiểu Uyển đã vượt qua vòng sơ tuyển của đại hội võ lâm. Đây là tiền bảo hiểm y tế, được thanh toán tháng trước. Một chút tấm lòng, 2-3 con cứ cầm lấy. Không được, cứ cầm lấy đi. Cảm ơn. Nhà chúng tôi không có nhiều tiền, chỉ có trứng gà ta tươi. Cầm lấy cho Tiểu Uyển bồi bổ cơ thể. Đây là quần áo của con gái tôi, tham gia thi đấu năm ngoái. Hy vọng Tiểu Uyển có thể dùng được. Con phải làm dạng danh cho ba con đấy. Tiểu Uyển, con phải nhớ, con từ núi lớn đi đến đại hội võ lâm. Con đường này đều là do bà con lối xóm từng chút một trải ra cho con. Con phải ghi nhớ ân tình này. Con nhất định sẽ trở thành thiên hạ đệ nhất, làm dạng danh gia môn, trở về báo đáp các vị trưởng bối và bà con lối xóm. Con ngoan. Chúng ta đều chờ con trở về làm dạng danh ba con, cũng như cho tổ tiên rửa sạch mối nhục 10 năm này. Tiểu Uyển, đi đi. Người đang ra sân là võ giả Trần Tiểu Uyển. Vòng loại. Bán kết. Chung kết.
Ba thấy không? Con đã làm được rồi. Con đã đánh bại tất cả mọi người. Con là thiên hạ đệ nhất. Hôm nay là ngày công bố kết quả Đại hội Võ Lâm, cũng là ngày giỗ tổ hàng năm của Trần Gia Thôn. Mời mọi gia đình đến Từ Đường, trưởng thôn Trần Gia Thôn, để cùng ăn mừng. Trần Gia Thôn là nơi địa linh nhân kiệt. Suốt ngàn năm qua, liên tục xuất hiện những kỳ tài võ thuật. Năm nay, bất kỳ ai tham gia các cuộc thi võ thuật cấp thành phố trở lên, mỗi gia đình đều sẽ nhận được 1 vạn. Sau 3 nén hương, thứ hạng của Đại hội Võ Lâm sẽ được công bố trên toàn thế giới. Nếu võ giả của Trần Gia Thôn chúng ta may mắn đứng đầu tại đại hội, sẽ nhận được những phần thưởng sau. Giải ba thưởng 10 vạn, giải nhì 50 vạn, quán quân, tức là người đạt danh hiệu thiên hạ đệ nhất, sẽ được thưởng 100 vạn, cộng thêm quyền thừa kế chức thôn trưởng kế nhiệm. Từ Đường Trần Gia, đồ vô dụng và chó không được vào. 10 năm trước, chính là ở bên ngoài một từ đường, bị một nhóm tiểu tướng đông doanh đánh cho tè ra quần. Người vậy mà còn mặt mũi quay về. Đại ca, hôm nay Đại hội Võ Lâm công bố kết quả. Ta muốn thắp 1 nén hương thay cho Tiểu Uyển, hy vọng con bé có thể đạt được một thứ hạng tốt. Trần Tiểu Uyển, nếu Trần Tiểu Uyển mà đạt được thứ hạng, lợn nái cũng biết trèo cây rồi. Con trai ta, Quốc Đống mới là tuyển thủ số 1, đoạt quán quân Đại hội Võ Lâm. Không giấu gì mọi người, Quốc Đống trong cuộc thi võ lâm lần này đã phát huy siêu thường, đánh bại quán quân năm ngoái. Ghê gớm thật. Quốc Đống quả nhiên không làm người ta thất vọng. Tròn 10 năm rồi, cuối cùng chúng ta cũng được ngẩng mặt lên, có thể ngẩng cao đầu làm người rồi. Quốc Đống mới là trụ cột tài năng của Trần Gia Thôn chúng ta. Không giống như một số người nào đó bản thân vô năng, vậy mà ngay cả con gái ruột cũng hãm hại, để một người phụ nữ đi thi đấu với đàn ông, không mất mạng cũng sợ bị đánh thành tàn phế. Tiểu Uyển từ nhỏ đã là thiên tài võ học. Sau 1 nén hương, tên của con bé chắc chắn sẽ vang danh võ lâm, còn có thể giành lại danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Đừng ở đây làm trò cười. Phế vật thì phải có dáng vẻ của một phế vật. Ngươi là phế vật, con gái cũng định sẵn là một phế vật. Đánh hay lắm, tên phế vật nhà ngươi. Đừng trách ta không nể mặt ngươi. Nếu ngươi cứ nhất quyết thắp hương, thì hãy chui qua háng của ta. Bằng không, ngươi và con gái ngươi nửa đời sau đừng hòng bước nửa bước vào từ đường. Ta có thể không vào từ đường, nhưng con gái ta không thể không vào. Cứ coi như là vì Tiểu Uyển. Mọi người mau đến xem, kẻ từng là đệ nhất đại hạ bây giờ đang biểu diễn chui háng cho chúng ta xem. Vậy bây giờ ta có thể thắp hương thay cho Tiểu Uyển được chưa? Thắp cái quái gì? Con gái ngươi đã phạm tội thông gian phạm pháp, 2-3 con ngươi đều nên bị tước bỏ tổ tịch. Con gái ta đã phạm lỗi gì? Chắc mọi người vẫn chưa biết đúng không? Sở dĩ cuộc thi lần này kết quả bị trì hoãn công bố chính là vì con gái của hắn cấu kết với thế lực bên ngoài, nghi ngờ sử dụng thuốc, khiến tất cả các tuyển thủ tham gia đều phải kiểm tra thể chất lại. Cái gì? Dùng thuốc sao? Nghe huấn luyện viên của tôi nói, tốc độ ra quyền của cô ta vượt xa người thường. Đây không phải dùng thuốc thì là gì? Bây giờ Minh chủ Võ Lâm đang chuẩn bị hoàn toàn tẩy chay Trần Tiểu Uyển. Mọi người nói xem, một phế vật ra lận như vậy có nên bị đuổi khỏi Trần Gia Thôn không? Không.
Không thể nào. Đây chắc chắn là tin đồn nhảm. Bằng chứng rành ra đó, xem ngươi còn chối cãi thế nào. Mọi người mau nhìn xem, mọi người nhìn Trần Tiểu Uyển này lại dán sát vào tên đàn ông này như vậy. Chắc chắn có quan hệ bất chính, đúng vậy. Cái đồ không biết liêm sỉ này, đúng là vết nhơ của Trần gia thôn chúng ta. Ba thì là đồ vô dụng, con gái thì không biết liêm sỉ, đúng là không hổ danh một nhà. Thảo nào con gái ngươi cả ngày cứ lảng vảng trong đám đàn ông, thì ra là mượn danh nghĩa luyện võ để quyến rũ đàn ông sao? Không thể nào. Tiểu Uyển sẽ không làm chuyện như vậy. 10 năm trước, ngươi thảm bại trước giặc đông doanh, khiến tất cả mọi người đều phải hổ thẹn. 10 năm sau, con gái ngươi lại còn câu kết với thế lực bên ngoài. 2-3 con ngươi còn là người nữa không? Cút ra ngoài. Cút ra ngoài đi. Trưởng thôn, tôi đề nghị 2 người này bị loại khỏi Trần gia thôn để xoa dịu lòng dân. Đi, mang Gia Phả đến đây, ta sẽ gạch tên của 2 người. Bọn chúng hay. Trưởng thôn, người ta nói con không dạy là lỗi của ba. 2-3 con này lại làm ra chuyện tồi tệ như vậy. Tôi nghĩ chắc chắn là tổ tiên tích đức chưa đủ. Cái mồ mả như vậy mà còn ở lại Trần gia thôn chúng ta, sẽ phá hoại phong thủy. Đúng vậy, không sai. Cái mồ mả có thể nuôi ra loại không biết liêm sỉ như vậy thì không xứng đáng ở lại Trần gia thôn. Đào lên vứt ra ngoài thôn. Đúng, không tha một ai. Không được. Ba mẹ tôi đã yên nghỉ hơn 20 năm rồi. Tôi cầu xin các vị đừng quấy rầy sự yên nghỉ của họ. Tất cả là lỗi của tôi. Các vị muốn trách thì cứ trách tôi. Tôi cam lòng bị xóa tên khỏi Gia Phả. Tôi cầu xin các vị hãy để lại cho con gái tôi một cái gốc rễ đi. Bà con ơi, mọi người mau nhìn xem, nén hương này đã cháy gần nửa rồi. Kết quả đại hội sắp được công bố. Tôi cầu xin các vị hãy đợi thêm một chút. Tiểu Uyển trở về, tôi sẽ cho mọi người một lời giải thích. Đợi. Chúng ta đã đợi 10 năm rồi. Sau trận chiến bại đó, tất cả những người có mặt ở đây, có ai đã sống một ngày yên ổn chưa? Giờ đây, cái chúng ta đợi được lại là bê bối con gái ngươi dùng thuốc. Hơn nữa, con gái ngươi lại câu kết với người ngoài. Dù có về cũng không thể vào từ đường. Nói không chừng còn mang bệnh tật gì về. Ngươi làm gì vậy? Trần Đại Hải, ngươi muốn đánh người phải không? Con gái ngươi dám làm thì không cho người khác nói sao? Trưởng thôn, bà con, trận chiến 10 năm trước, tôi bị kẻ địch ám toán nên thảm bại. Nhưng tôi cầu xin các vị, vì tôi đã nhiều năm bảo vệ Trần gia thôn, xin hãy cho tôi một cơ hội. Đợi Tiểu Uyển trở về, thua là thua. Dù có bị người khác ám hại thì cũng là do kỹ năng chưa đủ. Đồ vô dụng như ngươi, không chỉ khi còn sống không xứng đáng được tha thứ, mà khi mất đi còn hổ thẹn với tổ tông. Huống chi ngươi còn có một đứa con gái như vậy. Đồ vô dụng như ngươi, nếu không phải vì ngươi là họ hàng của ta, ta thấy ngươi một lần là đánh ngươi một lần. Tôi có thể mất mạng, nhưng tôi cầu xin các vị đợi Tiểu Uyển trở về. Mạng của Trần Đại Hải tôi đây, tôi có thể đền đáp cho mọi người. Nếu ngươi muốn mất mạng ở Trần gia thôn thì còn phải tự hỏi bản thân có xứng đáng hay không. Được rồi, xét thấy ngươi nhiều năm có công bảo vệ Trần gia thôn, ta sẽ cho ngươi một cơ hội. 10 năm trước, ngươi đổ máu ở từ đường, thảm bại trước một tiểu tướng đông doanh. Tượng sư tử đá này đã chứng kiến vết nhơ nặng nề nhất của Trần gia thôn. Đến bây giờ ta vẫn còn nhớ tên quỷ đó, cái dáng vẻ nhổ nước bọt lên người hắn. Nếu ngươi có thể dùng nắm đấm đập nát nó, chúng ta sẽ tạm thời tha thứ cho ngươi. Cùng nhau đợi Tiểu Uyển trở về. Được, tôi nhất định có thể. Nếu ngươi không đập nát được tượng sư tử đá này thì sẽ thế nào? Tùy ý xử lý. Được, mọi người đều nghe thấy rồi đấy. Nếu hắn không đập nát được tượng sư tử đá này, ta sẽ một quyền đánh nát thiên linh cái của hắn, treo hắn ở bên ngoài từ đường, phơi 3 ngày 3 đêm, rửa sạch nỗi nhục trước đây bằng máu. Mọi người nói xem thế nào? Được.
Đồ mèo bệnh nhà ngươi, chưa ăn cơm sao? Con heo nhà ta ủi cải còn khỏe hơn ngươi nhiều. Phế vật thì vẫn là phế vật. Năm đó ngươi là thiên hạ đệ nhất, lẽ nào do giở trò mà có được? Cút nhanh đi, đồ vô dụng, đừng ở đây làm trò cười nữa. Nửa canh giờ đã trôi qua. Chú hai, chúc mừng, đánh rơi mất nửa cái tai rồi. Còn nửa canh giờ nữa, để xem ngươi còn chịu đựng được bao lâu. Chảy máu rồi kìa. Mọi người tránh xa ra một chút đi. Con gái hắn không trong sạch, máu của hắn e rằng cũng dơ bẩn. Phế vật thì vẫn là phế vật. Đừng để máu của ngươi làm ô uế từ đường Trần ra. Ta thấy cũng không cần, đã nửa nén hương rồi, thật là lãng phí thời gian. Bây giờ tiễn ngươi lên đường đi. Chú hai, đi đường bình an. Dừng tay. Trần Tiểu Uyển, sao cô ta lại về rồi? Đây là sư tử đá nặng 200 cân đấy. Cô ta vậy mà một tay đã đập nát. Nói bậy. Con sư tử đá đó bề ngoài vẫn nguyên vẹn, thực ra bên trong đã bị nội lực của ta chấn nát rồi. Cô ta chẳng qua chỉ là hưởng lợi mà thôi. Trần Tiểu Uyển, ngươi còn mặt mũi mà quay về sao? Ở bên ngoài thi đấu dùng thuốc, sao không mất mạng vì dùng thuốc quá liều luôn đi? Dùng thuốc gì cơ? Ngươi còn giả vờ gì nữa? Ngươi bất trung, bất hiếu, bất nhân, bất nghĩa, làm điều sang bậy, làm nhục tổ tông. Toàn thể dân Trần gia thôn đều đồng ý. Ngươi và cái ông bà vô dụng kia của ngươi cút khỏi gia phả, muôn đời không được quay về thôn. Đúng vậy, loại vô dụng như ngươi ở lại thôn chúng ta chính là sỉ nhục. Ta không làm điều gì trái với tổ huấn. Ta tham gia đại hội võ lâm là để mang vinh quang về cho tổ tiên. Trần Đại Hải, đây chính là cô con gái tốt mà ngươi nuôi dưỡng sao? Bội tín phản nghĩa, miệng đầy lời dối trá. Mau dẫn cái đồ vô dụng này của ngươi cút khỏi Trần gia thôn, cút ra ngoài. Tiểu Uyển là ba vô dụng, ba đã liên lụy đến con. Lão già kia, ngươi biết là tốt rồi. Còn nữa, ngươi không thể đập nát sư tử đá thì ngươi nên mất mạng trước từ đường để tạ tội với tổ tông. Trần Quốc Đống, ba ta là chú hai của ngươi đấy. Ông ấy đã làm không công cho võ quán của các ngươi nhiều như vậy, các ngươi đây là muốn bức mất mạng ông ấy sao? Làm không công sao? Đó là ta cứu tế. Nếu không phải gia đình chúng ta có lòng tốt, hai ba con các ngươi còn sống được đến hôm nay sao? Đúng vậy, không biết ơn báo đáp còn cắn ngược lại. Đáng lẽ phải xử lý đến mất mạng hai kẻ vong ơn bội nghĩa này. Đây là Trần Đại Hải tự mình cam kết, đừng hòng chối bỏ. Ngươi đừng trách ta đây, làm anh mà lòng dạ độc ác. Con nhỏ vô dụng này là do ngươi nuôi dưỡng, sinh tử trạng cũng là do ngươi ký. Con sư tử đá này ngươi không đập nát được thì hãy lấy mạng ra mà đền. Chỉ là một con sư tử đá vài trăm cân thôi mà. Nếu ta đập vỡ con sư tử đá này, có phải là chứng minh ta có bản lĩnh thật sự? Các người sẽ tha cho ba ta phải không? Ngươi, con sư tử đá này vẫn còn quá tầm thường. Có bản lĩnh thì đập vỡ cái kia đi. Đó là 10 năm trước, ba cô đã thua người Đông Doanh. Chiếc chiêng tuyên bố thất bại. Thế nào, có dám không? Chiếc chiêng này có lịch sử hàng ngàn năm đấy. Ngay cả hòn đá cứng nhất thế giới cũng không cứng bằng nó 100 lần. Để xem cô có bản lĩnh gì. Nếu hôm nay Trần Tiểu Uyển tôi làm được, các người có phải là có thể tha cho tôi và ba tôi, để chúng tôi ở lại Trần gia thôn không? Điên rồi sao? Ngay cả Võ Trạng Nguyên còn sống cũng bó tay với chiếc chiêng này. Làm sao cô có thể làm được? Đúng vậy, nếu cô có thể đập vỡ chiếc chiêng này, tôi sẽ mang con heo nái nhà tôi cũng gửi đến võ quán luyện võ. Tôi thấy cô bị đàn ông bên ngoài chơi cho ngu đi rồi sao? Đến cả bản thân mình nặng nhẹ bao nhiêu cũng không biết nữa. Tiểu Uyển, đừng cố gắng quá. Bà cứ yên tâm, con gái của Trần Đại Hải ba tuyệt đối không phải là vô dụng.
Chỉ cần có con ở đây, không ai dám động đến ba. Lời lẽ tàn nhẫn thì chó cũng nói được. Vậy nếu cô không đập vỡ được thì sao? Các người muốn làm gì? Cô phải giao tất cả giấy tờ nhà đất của gia đình cô cho quốc đống nhà chúng tôi. Nó là hy vọng thật sự của Trần Gia Thôn. Tôi muốn cô và ông ba vô dụng này của cô quỳ xuống lại chúng tôi 3 cái, rồi xin lỗi tất cả thôn dân chúng tôi. Hơn nữa, đào hài cốt tổ tiên của các người lên và cút khỏi Trần Gia Thôn mãi mãi. Được. Hôm nay tôi sẽ cho các người thấy tôi sẽ đập vỡ chiếc chiêng này như thế nào. Ba. Có rồi, một viên đá nhỏ bằng hạt đậu mà muốn đập vỡ chiếc chiêng ngàn năm này sao? Cô đang đùa cái gì vậy? Xem ra người phụ nữ Trần Tiểu Uyển này nếu không kết hôn, không sinh con thì sẽ trở thành kẻ điên đấy. Còn dám tự xưng là nữ võ giả sao? Tôi thấy cô ở bên ngoài là làm vũ công nhảy múa thì đúng hơn. Bình thường cô cởi một bộ đồ giá bao nhiêu? Hay là cô nhảy cho chúng tôi xem một điệu đi? Nhảy hay thì thêm tiền. Lấy trứng trọi đá. Không biết tự lượng sức mình. Ta sẽ cho người thấy khoảng cách giữa chúng ta. Không, không thể nào. Chiếc chiêng đồng ngàn năm này lại bị một viên đá nhỏ đánh vỡ. Công lực thâm hậu như vậy từ xưa đến nay chưa từng nghe thấy. Chẳng lẽ công lực của cô ấy đã đạt đến cảnh giới thiên hạ đệ nhất? Bây giờ ta đã đánh vỡ chiếc chiêng đồng này. Ta xem ai còn dám trước mặt ta ức hiếp sỉ nhục ba ta. Ai còn dám nói chúng ta không đủ tư cách ở lại Trần Gia Thôn. Cái gì mà thiên hạ đệ nhất? Sao có thể chứ? Trần Tiểu Uyển chỉ là một người phụ nữ thôi mà. Tiểu Uyển, cô đã thể hiện thế nào ở đại hội võ lâm lần này? Kết quả cuối cùng vẫn chưa có, nhưng chắc là có thể vào top 3. Không phải chứ? Thôn chúng ta đã 10 năm không lọt vào top 3 rồi. Chẳng lẽ lần này chúng ta phải dựa vào một người phụ nữ để quật khởi sao? Mọi người đừng để người phụ nữ này lừa gạt. Một người phụ nữ nhỏ bé làm sao có thể đánh vỡ chiếc chiêng đồng kiên cố nhất thế gian này? Điều này càng chứng tỏ bằng chứng cô ta đã dùng thuốc. Tôi đã nói rồi mà, một người phụ nữ như cô ta sao có thể lợi hại đến vậy? Lại dám trước mặt tổ tiên làm giả dối. Cô không sợ trời giáng sét đánh sao? Tôi không sợ trời giáng sét đánh, tôi không dùng thuốc. Đừng giả vờ nữa. Tôi đã có bằng chứng của cô rồi. Mọi người xem. Đây là bằng chứng cô ta thông gian với đàn ông hoang dã. Đây là tỷ phú Từ. Ông ấy tìm tôi là để ký hợp đồng người đại diện. Tỷ phú Từ, đó là người giàu nhất đại hạ đấy. Ông ta tìm cô ký hợp đồng người đại diện sao? Nói dối cũng không thèm suy nghĩ. Tôi không nói dối, là thật mà. Vậy cô gọi điện cho ông ta đi, chứng minh đi. Cô ta có thể đại diện cho cái gì chứ? Đến bây giờ vẫn còn nói dối. Tôi về vội quá, không kịp ghi lại số điện thoại của ông ấy. Nhưng ông ấy nói ông ấy sẽ sớm đến tận nhà thăm hỏi. Vừa nãy tôi đã ngồi trên chiếc xe do ông ấy sắp xếp để về đây. Vừa nãy tôi hình như là thấy một chiếc báo mã. Hóa ra là chuyên chở Tiểu Uyển về đây. Từ tổng, chúng tôi đã chuẩn bị cho võ giả Trần Tiểu Uyển 3.000 vạn tiền mặt, hàng trăm củ nhân sâm và hàng chục món kỳ chân dị bảo. Mời ngài xem qua. Không đủ. Trần Tiểu Uyển là thiên hạ đệ nhất, phải được đối đãi long trọng. Số lượng lễ vật chúc mừng tăng gấp đôi. Ngoài ra, hãy chuẩn bị cho tôi 10 chiếc xe sang trọng hàng đầu. Tôi muốn lập tức đến Trần Gia Thôn. Báo mã sao? Là tỷ phú, sao có thể lái cái xe nát đó chứ? Chắc chắn là ông già đã nuôi dưỡng cô, phải đến phải không? Đúng vậy, ngay cả điện thoại cũng không biết dùng. Còn đại diện cho cái gì nữa? Đại diện cho gà chạy bộ bán đầy núi sao? Trần Tiểu Uyển, đến bây giờ cô vẫn chưa biết hối cải sao? Nén hương này đã cháy được một nửa rồi. Sắp công bố thành tích của đại hội võ lâm. Đến lúc đó anh sẽ biết tôi trong sạch. Chính là phải nhân lúc kết quả đại hội chưa công bố mà đuổi cô ra ngoài. Trần Gia Thôn sẽ không vì cô mà bị ô danh muôn đời. Trần Đại Hải, ông còn không cút khỏi Trần Gia Thôn sao? 10 năm trước ông bị người đông doanh đánh cho như chó. 10 năm sau còn muốn chúng tôi vì con gái của ông mà bị sỉ nhục sao? 10 năm trước đều là lỗi của tôi. Nhưng xin các vị
Nhưng xin các vị hãy tin con gái của tôi. Chúng tôi không đi. Tôi không sai, ba tôi cũng không sai. Năm đó, tên người đông doanh đó đã đá vỡ biển hiệu từ đường, chế giễu đại hạ của chúng ta khi không một ai có thể đánh trả. Các người đang làm gì? Thực lực đứng đầu của đại hạ các người chỉ có thế này thôi sao? Các người không một ai có thể đánh. Công phu của các người chỉ là rác rưởi trong đống rác rưởi. Người đầu tiên chọc giận tên người đông doanh đó rõ ràng là bác cả. Ba tôi đã liều mạng già của mình để bảo vệ sự bình yên của Trần gia. Các người mới chính là một lũ hèn nhát thật sự. Còn tư cách gì mà chỉ trích ông ấy? Đó là vì 10 năm trước tôi không có mặt. Nếu tôi có mặt ở đó thì làm gì đến lượt Trần Đại Hải, cái đồ vô dụng này lên đó làm trò cười. Còn cô nữa, cô đã làm những chuyện bẩn thỉu và đê tiện trong cuộc thi. Đáng lẽ phải để các người mãi mãi cút khỏi Trần gia thôn. Lên! Ai dám động vào chúng tôi thì thử xem. Chúc mừng võ giả Trần Tiểu Uyển dũng cảm giành lấy danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ Trần Tiểu Uyển thật sự đã giành được thiên hạ đệ nhất sao? Vậy chẳng phải cô ấy không dùng thuốc, cũng không bị bao nuôi sao? Những gì nhà Nhị Hà nói đều là giả dối. Tiểu Uyển, chúc mừng con trở thành nữ võ giả đầu tiên tại Đại hội Võ Lâm giành được danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Đây là tiền thưởng chúng tôi dành cho con, 30 vạn tệ. Chúc mừng sư muội, chúc mừng sư tỷ. Ba, con thật sự đã giành được hạng nhất. Sau này chúng ta sẽ không còn bị người khác bắt nạt nữa. Con có thể ngẩng cao đầu mà sống rồi. Con gái tốt của ba, ba tin con nhất định sẽ làm được. Đó là 30 vạn tiền thưởng đấy. Chẳng lẽ chúng ta đã hiểu lầm Trần Tiểu Uyển sao? Cô ấy thật sự đã vì Trần gia thôn mà tạo ra kỳ tích. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Trần Tiểu Uyển cô ta sao có thể là thiên hạ đệ nhất được chứ? Tôi nói cho các người biết, minh chủ võ lâm đích thân nắm giữ thành tích. Hơn nữa, các võ giả tham gia thi đấu, báo cáo khám sức khỏe của họ chưa có cái nào được công bố cả. Sao các người có thể biết được thứ hạng của Trần Tiểu Uyển chứ? Hơn nữa, cả võ quán đều biết. Nơi thạch Phật ông huấn luyện đệ tử chỉ là một bãi rác. Đệ tử được đào tạo từ một bãi rác sao có thể trở thành thiên hạ đệ nhất được chứ? Đúng, con trai tôi nói không sai. Võ quán của các người, học sinh mà các người dạy chỉ là một lũ rác rưởi. Hóa ra cái danh thiên hạ đệ nhất này là tự phong. Thật là nực cười. Thứ hạng còn chưa công bố đã vội vàng khoe khoang ở đây rồi. Các vị, tôi không hề nói dối. Sư huynh của tôi là thuộc hạ của minh chủ võ lâm. Đích thân anh ấy nói cho tôi biết học sinh của võ quán chúng tôi sẽ giành được danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Hơn nữa, minh chủ còn đích thân đến để trao cho cô ấy vinh quang tối thượng. Còn Trần Tiểu Uyển là trong số tất cả các đệ tử mà tôi từng dạy, cô ấy là người xuất sắc nhất. Sau thời gian nửa nén hương, tên của cô ấy sẽ vang danh khắp võ lâm. Các vị có mặt tại đây có thể cùng nhau chứng kiến khoảnh khắc huy hoàng của cô ấy. Nếu Trần Tiểu Uyển là thiên hạ đệ nhất thì đó sẽ là một sự kiện trọng đại làm rạng danh tổ tông Trần gia thôn chúng ta. Sau này coi như được ngẩng cao đầu rồi. Ngươi nói ngươi là thiên hạ đệ nhất, ngươi có bằng chứng gì? Huy chương, cúp hay là bảng hiệu thiên hạ đệ nhất? Kết quả đại hội sẽ sớm được công bố thôi. Nếu lúc này tôi nói dối thì có ích gì chứ? Nói cũng phải. Nếu đây là để chiêu sinh, lời nói dối này cũng rất dễ bị vạch trần. Quốc Đống, anh nói Trần Tiểu Uyển cô ấy có khả năng giành chức vô địch không? Vớ vẩn. Đại hội võ lâm cao thủ Vân Tập, cô ta chỉ là một con nhóc, làm sao có khả năng giành thiên hạ đệ nhất được chứ? Hay là các người hỏi thử mấy đệ tử mà hắn dẫn theo này xếp hạng thứ mấy trong huyện? Xếp hạng huyện 308. 300 hạng đầu còn không vào được. Ngươi còn nói với ta rằng học sinh mà ngươi dạy là thiên hạ đệ nhất. Ngươi đúng là đồ lừa đảo. Các vị, tôi xin lấy danh dự cá nhân của mình ra thề, thiên hạ đệ nhất của Trần Tiểu Uyển là đường đường chính chính, tuyệt đối không có gian dối. Nếu tôi có nửa lời dối trá, tôi nguyện ý rút khỏi giang hồ, vĩnh viễn không tái xuất. Sư phụ, tôi xin chứng minh cho sư muội là người giỏi nhất. Tôi nguyện đứng ra bảo đảm cho sư muội. Sư môn chúng tôi xin lấy nhân cách ra bảo đảm, sau nửa nén hương, tên của Trần Tiểu Uyển sẽ vang danh khắp đại hạ, uy chấn tứ phương. Thầy ơi, cảm ơn mọi người đã tin tưởng con.
con vẫn luôn ghi nhớ lời dạy của thầy, chưa từng làm điều gì trái với võ đức. Tiểu Uyển, con là người có thiên phú nhất trong số các học trò mà ta từng thấy. Thầy tin con. Sẽ có một ngày mọi người sẽ công nhận con. Một lũ vô dụng còn ở đây giả vờ sao? Sự công nhận của ngươi có tác dụng gì? Ngươi nói thiên hạ đệ nhất là thiên hạ đệ nhất sao? Lão tử còn nói ta chính là thiên hạ đệ nhất. Các ngươi có tin không? Đúng là một cặp thầy trò tình sâu nghĩa nặng. Ta đã nói ông già này sao lại ăn no rừng mỡ, đến đây để chống lưng cho Trần Tiểu Uyển, thì ra là có gian tình với con nhỏ đáng ghét này. Bà sỉ nhục ta thì thôi đi, dựa vào đâu mà sỉ nhục thầy của ta? Dựa vào đâu sao? Dựa vào việc ngươi không biết xấu hổ. Mọi người hãy nhìn cho rõ đây. Tin tức này đã chụp rõ cảnh cô ta và người đàn ông khác ngoại tình, chụp rõ một. Không ngờ ngươi ngay cả ông già cũng không tha. 30 vạn này là thầy của ngươi đã bỏ tiền ra cho ngươi đấy sao? Ta không cho phép bà sỉ nhục thầy của ta. Bà mà còn ở đây buôn chuyện lung tung thì đừng trách chúng tôi không khách khí. Đúng vậy, sư phụ và sư muội trong sạch. Sao có thể để các ngươi làm ô uế? Làm gì đấy? Còn muốn đánh người nữa sao? Xem ra tôi đã nói sai rồi. Đàn ông trong võ quán của các ngươi ai cũng có phần. Người khác thì luyện võ thuật, còn cô ta thì luyện tư thế. Các ngươi là chơi đầu dê bán thịt chó, chỉ là một con gà mái thôi. Các ngươi ức hiếp người quá đáng. Ngươi và võ quán của ngươi mạo danh, không chỉ đáng đời chịu tội, mà những người trong võ quán của các ngươi chắc cũng là một lũ chuột chũi, đều nên bị đuổi ra khỏi võ lâm. Đúng vậy, đuổi cái lũ lừa đảo khoe khoang và con tiện nhân này ra ngoài, sau đó đập nát võ quán của bọn chúng. Khoan đã, Trần Tiểu Uyển thật sự là thiên hạ đệ nhất. Ngươi nói rõ xem, nguồn tin của ngươi có đáng tin không? Tuyệt đối đáng tin. Người thân nhà tôi làm ở trạm thu phí, thấy có người kéo theo một tấm biển hiệu bằng vàng dòng rất lớn, đang vội vã đi về phía Trần Gia thôn. Thôn chúng ta thật sự sẽ đã phát huy rực rỡ. Nghe rõ chưa? Tôi đã nói rồi, danh hiệu thiên hạ đệ nhất của đệ tử tôi là xứng đáng. Bây giờ các người còn gì để nói nữa không? Hắn ta chỉ nhìn thấy tấm biển thiên hạ đệ nhất, đâu có nói khắc tên Trần Tiểu Uyển của cô ta. Cái này đúng là không thấy. Vậy thì còn gì nữa? Quốc Đống nhà chúng tôi thì đã đánh bại Quán Quân năm ngoái. Tấm biển thiên hạ đệ nhất này chắc chắn phải thuộc về Quốc Đống nhà chúng tôi. Phụ nữ sao có thể đánh thắng đàn ông được? Võ quán rác rưởi các người lại dám gán danh hiệu thiên hạ đệ nhất lên người một người phụ nữ không biết liêm sỉ. Cô ta gánh vác nổi không? Gánh vác nổi hay không? Thử là biết. Trần Quốc Đống có dám cùng tôi tiến hành sinh tử chiến, so tài một trận ra trò không? Ba, bọn họ đúng là cứng đầu cứng cổ. Hết thuốc chữa, chỉ có võ lực mới có thể chứng minh bản thân, chứng minh sự trong sạch của thầy con. Được, đánh một trận. Đánh đi, dạy dỗ cái người phụ nữ không biết trời cao đất dày này. Đánh một trận. Ai dám làm can? Tôi muốn xem thử quán trưởng võ quán Hoa Lâm, ai dám làm càn trước mặt đệ tử thiên hạ đệ nhất của tôi. Sư phụ, người đến rồi. Sư phụ mang đến cho con tin tốt đây. Sau khi xác minh, tổng điểm của con trong đại hội võ lâm đã đạt đến hạng nhất toàn huyện. Đây là phần thưởng 50 vạn tiền thưởng sư phụ dành cho con. Quốc Đống, con chỉ giành được hạng nhất cấp huyện thôi sao? Mẹ, việc tham gia đại hội võ lâm này đều phải tham gia các trận đấu cấp huyện. Trên cấp huyện còn có cấp thành phố, thậm chí là cấp tỉnh toàn quốc. Trận đấu cấp huyện này là bước đầu tiên. Con chắc chắn không phải thứ hạng này. Đúng vậy, Trần Quốc Đống trong cuộc thi võ cấp huyện điểm số dẫn đầu tuyệt đối, vượt xa các võ giả cùng cấp. Thiên hạ đệ nhất năm nay chắc chắn là con. Chuyện này là sao vậy? Trước đây tôi đã thắng liên tiếp 10 trận nên được miễn vòng chung kết cấp huyện. Vì vậy tổng điểm chung kết của tôi mới không cao bằng Trần Quốc Đống. Đúng, rất ít thiên tài võ thuật sau khi đạt được chuỗi thắng liên tiếp có thể được tuyển chọn vượt cấp. Sư tỷ của tôi là một trường hợp đặc biệt. Võ quán rác rưởi cũng muốn làm thiên hạ đệ nhất. Quán trưởng của các người năm đó bị tôi đánh cho ra bã. Loại người như hắn ta cũng có thể dạy ra thiên hạ đệ nhất sao? Nực cười.
Sư phụ của tôi lại là đại tông sư cấp thành phố tiền nhiệm. Các người vậy mà còn mặt mũi phản bác sao? Nếu ông là đại tông sư tiền nhiệm, vậy ông chắc chắn biết rõ đại hội võ lâm quả thật có lịch trình thi đấu như vậy. Có thì có, nhưng với đám vô dụng này không liên quan. Đây là danh sách võ giả dùng thuốc trong thi đấu tại đại hội võ lâm. Trên đó viết rõ ràng rành mạch. Trần Tiểu Uyển dùng thuốc trong thi đấu sẽ bị trục xuất khỏi võ lâm, cấm thi đấu vĩnh viễn. Không, không thể nào. Chỉ cần mọi người không mù đều có thể thấy trong danh sách cấm này ghi rõ ràng tên cô, Trần Tiểu Uyển. Cô còn gì để chối cãi nữa không? Đuổi bọn chúng ra ngoài, nếu không cả thôn chúng ta sẽ không còn mặt mũi nào đối diện với tổ tiên. Thật là một vết nhơ của Trần gia thôn. Trần Đại Hải, sao ông lại nuôi ra đứa con gái hỗn xược như vậy? Các người nhìn cho rõ. Nữ võ giả họ Trần trên đây hoàn toàn không phải tôi. Họ Trần lại là nữ, không phải cô thì là ai? Bằng chứng đã bày ra trước mặt cô rồi. Có gan làm mà không có gan nhận phải không? Nực cười. Võ giả thiên hạ có hàng ngàn hàng vạn người, chỉ dựa vào một tờ danh sách không rõ ràng mà muốn vu oan cho học trò của tôi sao? Ta nói cho người biết, ta không chấp nhận. Đúng vậy, chúng tôi cũng không chấp nhận. Chúng tôi đều không chấp nhận. Một lũ phế vật mà còn dám cãi lại trước mặt ta sao? Sư huynh, con người đôi khi phải chấp nhận số phận. Ngươi và ta có sự khác biệt một trời một vực. Ngươi và đệ tử của ta tự nhiên cũng vậy. Cho dù ngươi xúi giục Trần Tiểu Uyển dùng thuốc, thì cô ta cũng chỉ là một phế vật, giống như bùn lầy không thể chát lên tường. Ngươi im miệng. Đệ tử của ta không thể nào dùng thuốc. Bằng chứng rõ ràng rành mạch. Lão già ngươi còn muốn chối cãi sao? Lại còn dẫn theo một lũ đồ đệ vô dụng đến. Không xứng sách giày cho ta. Ngươi nói gì? Có giỏi thì nói lại lần nữa xem. Ta nói tất cả các ngươi có mặt ở đây đều là rác rưởi. Loại hạ đẳng thì phải có sự tự giác của kẻ hạ đẳng. Đừng ngày nào cũng như Trần Tiểu Uyển mơ mộng hão huyền. Ngươi còn dám vu khống sư phụ, vu khống sư muội, chúng tôi sẽ không khách khí với ngươi đâu. Sư huynh sư đệ, đừng sốc nổi, các người không phải đối thủ của hắn. Sức mạnh của chúng ta không phải mạnh nhất, nhưng cũng không phải loại nhát gan sợ phiền phức. Hắn ta chỉ còn thiếu đứng trên đầu chúng ta mà đi vệ sinh thôi. Sư tỷ, chuyện này chúng ta làm sao nhịn được? Một lũ người dưới hạng 300 của huyện mà dám nói lời ngông cuồng sao? Được, hôm nay ai trong số các ngươi chống đỡ được 3 hiệp trong tay ta thì ta sẽ thừa nhận các ngươi không phải kẻ lừa đảo. Đến đây. Sao, gãi ngứa cho ta sao? Đến đây. Bây giờ ta nói đầu đệ của Thạch Phật đều là rác rưởi, còn ai có ý kiến gì nữa không? Đừng nói sớm quá. Tiểu Uyển, tuyệt đối không được. Bà, tại sao? Chẳng lẽ con phải trơ mắt nhìn hắn sỉ nhục sư môn của con sao? Chẳng lẽ con quên lúc trước con học võ để làm gì sao? Con đã là một võ giả đạt chuẩn rồi, phải hiểu rõ bản thân mình chiến đấu vì điều gì. Đương nhiên là để bảo vệ hòa bình của Trần gia thôn. Ba, sao, không dám lên nữa sao? Được rồi, mấy người các ngươi từng người một liếm sạch mũi giày của ta đi. Ta sẽ tha cho các ngươi một con đường sống. Thế nào, Trần Quốc Đống? Nếu không phải ta từng thề trước, tổ tiên liệt tổ liệt tông sẽ không bao giờ vung nắm đấm vào dân Trần gia thôn, ta nhất định sẽ bắt ngươi nợ máu trả bằng máu. Tất cả các ngươi cộng lại, ngay cả một ngón tay của đệ tử ta cũng không bằng. Sư huynh, ta thấy các ngươi chi bằng giải tán tại chỗ, về nhà làm ruộng đi. Ngông cuồng. Ta đến ứng chiến. Ông đã già rồi, không sợ ta một quyền tiễn ông đi gặp bà cố sao? 20 năm trước ông bị ta đánh bại, mất hết danh tiếng và thanh danh. Bây giờ ông chẳng qua chỉ là một lão già không còn gì cả. Còn gì để mất nữa? Được thôi, vậy thì hôm nay cứ lấy luôn cái mạng già này của ta đi. Ta nói cho người biết, chỉ cần ta còn sống trên đời này một ngày, tuyệt đối không cho phép bất cứ ai sỉ nhục đệ tử của ta. Đến đây. Đánh vào đây. Sư phụ, sóng sau xô sóng trước mà.
Lão già, ngươi nên quỳ xuống sàn nhà mà lớn tiếng gọi ông nội. Đừng đánh tôi. Lão già, ta khinh. Có thể nói ta vô dụng, nhưng đệ tử của ta thì không. Bọn chúng chỉ là không có điều kiện tốt hơn, cơ hội tốt hơn. Ta luôn tin rằng Tiểu Uyển, con bé chính là thiên hạ. Sư phụ, Trần Tiểu Uyển, người rốt cuộc đã cho sư phụ ngươi uống thứ thuốc mê nào vậy? Mất mạng đến nơi rồi mà vẫn còn nói giúp ngươi. Thả sư phụ ta ra, nếu không ta sẽ khiến người mất mạng không có chỗ chôn. Trên đài tỷ võ này không thể có người thứ ba nhúng tay vào, trừ khi lão già này tự mình hô nhận thua. Nhìn rõ chưa? Bây giờ ngươi đang chịu đủ mọi giày vò. Đệ tử Trần Tiểu Uyển mà ngươi yêu quý nhất lại bất lực. Nhìn ngươi chịu đủ mọi giày vò để cho tôn nghiêm của ngươi bị trà đạp. Tiểu Uyển, Tiểu Uyển ơi, sư phụ là thiên hạ. Cố chấp không tỉnh ngộ như vậy. Vậy thì ta sẽ tiễn người lên đường. Chúc mừng Trần Tiểu Uyển đoạt được danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Chúc mừng con đoạt được danh hiệu thiên hạ đệ nhất. Đây là cờ lưu niệm do huyện gửi tặng con. Tông sư của tỉnh thành đang trên đường đến ngay đây. Đây là người của phủ tông sư huyện. Lần này chắc không phải giả nữa chứ. Xem ra dưới trướng Thạch Phật thật sự đã xuất hiện kỳ tích. Từ khoảnh khắc ta gặp con, đã biết rằng tên của con một ngày nào đó sẽ uy chấn võ lâm. Tiểu Uyển, con là Phượng Hoàng Vang bay ra từ võ quán của chúng ta. Tiểu Uyển, con đã làm được rồi. Con là niềm tự hào của ba. Bây giờ có thể chứng minh sự trong sạch của tôi rồi chứ. Trần Tiểu Uyển, tôi sống ngay thẳng, làm người ngay thẳng, hành xử đoan chính. 4 chữ trên lá cờ vinh danh này, tôi chính là thiên hạ đệ nhất. Cây hương này còn 1/3 thời gian nữa, điểm số toàn quốc vẫn đang được thống kê. Sao các vị đã bắt đầu trao cờ vinh danh rồi? Có phải hơi vội vàng quá không? Ngươi đang nghi ngờ ta sao? Đây là lá cờ vinh danh mà cấp trên đã bảo ta mang đến, chẳng lẽ có sai sao? Tông sư huyện đừng vội. Thật sự là kết quả này khiến người ta khó tin. Thế này nhé, tôi có số điện thoại của Đại Tông sư tỉnh, hay là gọi điện qua đó để Tông sư tỉnh đích thân xác minh một chút. Được, tôi gọi ngay đây. Khoan đã, nếu Tông sư tỉnh đích thân thừa nhận tôi chính là thiên hạ đệ nhất, tôi muốn các vị phải xin lỗi sư phụ của tôi và các đồng môn của tôi. Không thành vấn đề, nhưng nếu không phải, không chỉ cô và ba cô phải cút khỏi Trần Gia Thôn, mà Thạch Phật và các đệ tử của ông ta cũng phải rời khỏi võ lâm. Được. Alo. Alo, nghe nói người phá kỷ lục thế giới thiên hạ đệ nhất xuất hiện ở tỉnh các anh sao? Chúc mừng nhé. Đúng vậy, võ giả đó còn là một kỳ tài vạn năm khó gặp. Điều này không chỉ là niềm tự hào của tỉnh chúng tôi, mà còn là niềm tự hào của cả đại hạ chúng ta. Điện thoại cứ bận máy, kệ đi. Cứ treo cờ vinh danh lên nhà Trần Tiểu Uyển trước đã. Khoan đã, đây là bằng chứng Trần Tiểu Uyển đã sử dụng chất cấm trong trận đấu, dùng thuốc trên sàn đấu, lại còn được phú hào bao nuôi. Ngươi lại mang cờ thiên hạ đệ nhất trao cho cô ta, hậu quả này ngươi gánh nổi không? Cái gì? Tông sư, hắn ta đang vu khống. Tôi không dùng thuốc, càng không được bao nuôi. Tôi lấy danh dự của võ quán số 1 đại hạ ra đảm bảo Trần Tiểu Uyển tuyệt đối không thể có thực lực thiên hạ đệ nhất. Cùng lắm cũng chỉ là đệ nhất trong đám vô dụng mà thôi. Thiên hạ đệ nhất xuất hiện ở Trần Gia Thôn, thông tin này không thể sai được mà. Rốt cuộc là chuyện gì thế này? Lá cờ vinh danh này đương nhiên là của tôi rồi. Vừa nãy tôi đã trà đạp sư phụ của cô ta và cả đồng môn của cô ta một lượt rồi. Cô ta đến một lời cũng không dám hó hé. Một người như vậy mà là thiên hạ đệ nhất sao? Người tin không? Đúng vậy, học trò của tôi lại là một người trăm năm khó gặp, một tài năng võ học rất trúng, giành ngôi vô địch võ lâm là chuyện chắc chắn rồi. Tôi khuyên anh mau chóng đưa cờ lưu niệm cho đồ đệ của tôi, kẻo đến lúc đó chọc giận Tông sư tỉnh, chức quan không giữ được. Đây chẳng lẽ thật sự là Trần Quốc Đống sao? Chuyện này rất quan trọng, tuyệt đối không được nhầm lẫn. Người có thể cướp đi cờ lưu niệm, nhưng người không thể cướp đi thực lực thiên hạ đệ nhất.
Cả thế giới này đều biết các ngươi là phế vật, là rác rưởi. Chỉ có ba của ngươi là đang nói mớ ở đó thôi. Đúng vậy, hai đứa vô dụng các ngươi. Còn không mau cút khỏi Trần Gia thôn. Tỷ phú đại hạ từ Gia Thành đến. Một thanh bảo kiếm đồ long, 20 vạn lượng vàng thỏi, một căn biệt thự sơn hà, 200 viên tiên đan, 6.000 vạn tiền mặt. Những món quà này đáng giá bao nhiêu tiền vậy? Thanh bảo kiếm đồ long này có thể nói là độc nhất vô nhị trên đời, là giấc mơ của tất cả võ giả. Căn bản là có tiền cũng không mua được. Chẳng lẽ những thứ này đều là dành cho Trần Tiểu Uyển sao? Không thể nào. Các ngươi có phải đưa nhầm rồi không? Con trai tôi mới là thiên hạ đệ nhất. Đây là cờ lưu niệm do huyện gửi đến, vẫn còn nóng hổi đây này. Đúng vậy, cái này chắc chắn là gửi nhầm rồi. Mau chóng mang những báu vật này đến nhà chúng tôi. Không gửi nhầm đâu. Hôm nay tôi đặc biệt đến tận nhà, chính là để chúc mừng Trần Tiểu Uyển trở thành thiên hạ đệ nhất. Tỷ phú Từ, sao ngài lại đến đây? Nghe nói Trần Tiểu Uyển tác phong bại hoại, ba cô ta còn là nỗi nhục mà mọi người trong thôn đều muốn đánh đuổi. Hay là ngài kiểm tra lại một chút? Kiểm tra lại cái gì? Trần Tiểu Uyển là võ giả mà tôi đã chọn chúng. Ngay từ cái nhìn đầu tiên trên đài tỷ võ, tôi đã xem tất cả các trận đấu của cô ấy. Cô ấy là người lợi hại nhất. Ngươi nói cô ta lợi hại thì cô ta lợi hại sao? Gặp phải con trai tôi, cô ta nhát đến nỗi không dám ra tay. Mọi người đều thấy rồi đó. Cho dù ngươi là người có tiền, cũng không có nghĩa là lời ngươi nói là thánh chỉ. Đường đường là tỷ phú, nếu như nhầm lẫn thì sẽ rất mất mặt đó. Tôi đã ghi lại tất cả những màn trình diễn xuất sắc trong các trận đấu của cô ấy. Đây chính là bằng chứng Tiểu Uyển xứng đáng là thiên hạ đệ nhất. Thân hình như báo, ra quyền như chớp giật. Điều này đã phá vỡ giới hạn tốc độ của con người. Chẳng lẽ võ học của Trần Tiểu Uyển lại sâu sắc đến vậy sao? Cô ấy đối đầu với những cao thủ võ lâm nằm trong top 10, mà lại có thể trong vòng 10 chiêu dễ dàng đánh bại đối thủ. Nếu là thật, cô ấy không chỉ là thiên hạ đệ nhất đơn thuần như vậy, mà còn là một kỳ tài võ học ngàn năm có một. Nhìn cách ra đòn, nhìn thân hình này, đánh bại cao thủ võ lâm. Các người tin không? Tôi xem cái đoạn phim này chắc là được ghép rồi. Cái gì? Ghép sao? Đúng vậy. Tỷ phú từ đó giàu có như vậy, muốn ghép một cái đoạn phim dễ như trở bàn tay. Trần Tiểu Uyển có tài cán gì? Chỉ là một con nhóc con, không tốn chút sức lực nào mà đã đánh bại các cao thủ võ lâm lớn. Tôi đã nói điều này là không thể mà. Quả nhiên vẫn bị lừa rồi. Tỷ phú từ xa xôi vạn dặm cho chúng ta xem một đoạn phim giả. Người giàu rảnh rỗi thật sự không có việc gì làm sao? Tôi nói tại sao ngươi lại tốn hết tâm tư vì con nhỏ đáng ghét này, thì ra ngươi chính là người đứng sau bao nuôi nó. Vô lý. Tôi và Trần Tiểu Uyển chỉ là quan hệ hợp tác. Quan hệ hợp tác? Vậy là làm chuyện xấu rồi. Tạo một đoạn phim giả để minh oan cho nó. Mục đích là để có thành tích tốt, để dễ dàng đẩy giá lên cao. Bức ảnh này chính là bằng chứng thép. Ngươi đường đường là một tỷ phú, lại dám nói dối trắng trợn như vậy. Nói không chừng còn có ảnh hưởng của thế lực nước ngoài. Chắc chắn là ngươi, Trần Tiểu Uyển, bán nước cầu vinh, câu kết với giặc cướp, muốn dùng thủ đoạn phi pháp để đánh bại võ giả đại hạ của chúng ta, có phải không? Cái gì? Trần Tiểu Uyển lại còn là kẻ bán nước sao? Đủ rồi, chúng ta là người thân mà. Sao ngươi có thể vu khống con gái ta như vậy? Nói bậy, ta không có loại người thân bán nước cầu vinh như vậy. Ngươi năm xưa bị người đông doanh đánh, bây giờ lại phái con gái ngươi làm tay sai cho giặc cướp. Ngươi còn mặt mũi mà nói ngươi là người Trần gia sao? Ngươi, các người đúng là trắng đen lẫn lộn. Trưởng thôn, ông còn chờ gì nữa? Bây giờ người và tang vật đều đã rõ ràng. Vị khách của Trần Tiểu Uyển này đã tự dâng đến tận cửa rồi. Nếu ông không dùng luật thôn để xử lý nữa, e rằng khó mà khiến mọi người phục tùng, có phải không? Người đâu? Đem con nhỏ đáng ghét này kéo ra ngoài đánh 30 roi, rồi đuổi ra khỏi Trần gia thôn. Đừng ở đây làm ô uế từ đường tổ tiên. Trưởng thôn, tôi cầu xin ông. Thành tích của Tiểu Uyển sắp có rồi, các người hãy đợi thêm một chút. Trần Tiểu Uyển đã dùng thuốc trong cuộc thi thì làm gì có thành tích nào. Trước tiên hãy giữ Trần Đại Hải lại, đánh cho ta. Ta xem ai dám động vào ba ta. Ngay cả lệnh của trưởng thôn cũng dám chống đối.
Ta thấy ngươi là bị đàn ông bên ngoài hưởng thụ rồi phải không? Tiểu Uyển, không được. Trần gia thôn từ trước đến nay luôn lấy trưởng thôn làm lớn nhất. Mệnh lệnh của ông ấy không thể không tuân theo. Ba, đó là 30 roi đó. Cơ thể ba làm sao chịu nổi chứ? Tổ tiên Trần gia ở trên cao chứng giám. Ta ở đây thi hành gia pháp. 3 người hôm nay, cho dù có bị đánh mất mạng trong từ đường, thì đó cũng là do ông ấy dạy dỗ không đúng cách. Đáng đời. Người đâu? Khoan đã. Cây nhang này sắp cháy hết rồi. Các ngươi không thể đợi thêm chút nữa sao? Không sợ làm sai kết quả, để ba ta phải chịu oan ức vô cớ sao? Dùng thuốc bán thân bán nước, cái nào mà chẳng có bằng chứng rõ ràng. Còn gì muốn nói nữa không? Nhưng nếu lát nữa công bố thành tích ta chính là thiên hạ đệ nhất, vậy thì sẽ thế nào? Vậy ta tự nguyện chịu 300 roi và vĩnh viễn rời khỏi Trần gia thôn. Ta nguyện dâng toàn bộ gia sản của mình. Ta nguyện tại chỗ biểu diễn trồng cây chuối. Đúng là một lũ dân đen mắt không tròng. Mọi người đều không tin ngươi, thế mà ngươi lại là người đáng tự hào nhất. Đừng lo lắng, nhang đã sắp cháy thành tro. Chẳng mấy chốc người trong thiên hạ sẽ biết ai mới là thiên hạ đệ nhất thực sự. Đừng nói nhảm nữa, đánh cho ta. Ba. Ba ơi, con gái, cứ dùng mạng của ta để chứng minh sự trong sạch của con. Đồ hèn hạ đại hạ. Bạn già của ta, sao lại bị đánh nữa rồi? Đồ vô dụng. Nếu đã như vậy, ta sẽ tiến ngươi một đoạn đường cuối. Ta xem ai dám động vào ba ta. Cô ta chẳng qua chỉ là một nữ nhân, lại có thể đỡ được Thiên Lý Tiêu. Ba, không sao chứ? Ngươi là con gái vô dụng của Trần Đại Hải phải không? Tùng thượng thôn dã. Các ngươi đến đây làm gì? Kể từ khi ta đánh bại ngươi, hội võ của Trần gia các ngươi đã bị hủy bỏ rồi. Sẽ không phải vì cái đồ vô dụng như ngươi mà bị hủy bỏ chứ? 10 năm trước, chiến lợi phẩm của ta chính là vợ của ngươi. Lần này, hay là con gái của ngươi đi. Hai mẹ con các ngươi cùng nhau hầu hạ ta đi. Khẩu khí hơi lớn rồi đấy. Chỉ là lũ người đông doanh hèn mọn, dẫn theo vài tên tôm tép, lại dám chạy đến Trần gia thôn của chúng tôi làm càn. Thật sự nghĩ Trần gia thôn chúng tôi không có ai sao? 10 năm trước, tên phế vật này cũng kiêu ngạo như ngươi. Kết quả vẫn bị ta dẫm dưới đất mà giày vò. Ta thấy ngươi, thằng nhóc miệng còn hôi sữa. Hôm nay ta sẽ đánh cho ngươi khóc ba gọi mẹ, răng rụng đầy đất. Đừng có so sánh ta với cái tên vô dụng đó. Bây giờ chúng tôi có quốc đống. Lũ giặc cỏ ngoại lai các ngươi, đừng hòng ức hiếp chúng tôi dù chỉ một chút. Đúng vậy, quốc đống bây giờ đã giành được thiên hạ đệ nhất đại hội võ lâm. Dám làm càn nữa, đừng trách chúng tôi không khách khí. Thiên hạ đệ nhất của đại hạ các ngươi, ở đông doanh chúng tôi, ngay cả một con chó cũng không bằng. Ngươi nói cái gì? Ngươi không tin sao? Ngươi nhìn xem cái tên phế vật tàn tật này. Năm đó không chỉ bị ta đánh bại, bây giờ còn bị các ngươi ức hiếp, sỉ nhục. Hay là ta làm người tốt cho chót đi, để ta giúp ngươi giải thoát, để xem ai dám động thủ. Ngươi lùi xuống, bảo vệ ông ba phế vật của ngươi đi. Ngươi vừa nãy còn đang tàn sát lẫn nhau, giờ thì sao? Lại đoàn kết với nhau rồi. Người đại hạ các ngươi thật thú vị. Trừng phạt Trần Đại Hải là chuyện riêng của Trần gia thôn chúng tôi, không đến lượt ngươi. Tiểu tử đông doanh ở đây nhúng tay vào. Đúng vậy, người đông doanh cả ngày ăn no rừng mỡ phải không? Đến Trần gia thôn chúng tôi thể hiện cái gì? Mau cút ra ngoài. Người đông doanh cút ra ngoài. Ta là người của Trần gia thôn, mà Tùng thượng thôn dã là chồng của ta. Anh ấy dựa vào cái gì mà không thể vào Trần gia thôn? Hoàng Lệ, không ngờ ngươi lại câu kết với người đông doanh. Thật là vết nhơ của Trần gia thôn chúng tôi. Đúng vậy, cái con tiện nhân khốn kiếp nhà ngươi. Ngươi còn có mặt mũi đem giặc đông doanh mang về. Ta là người Trần gia thôn, dựa vào cái gì mà không thể trở về? Hơn nữa, ta và thôn thượng đã đi đông doanh sống cuộc sống tốt đẹp rồi. Đâu như các ngươi, một đám vô dụng, chỉ có thể ở lại đây. Đã từng thấy cái tốt của đông doanh chưa? Mẹ,
Con nhỏ đáng ghét, ngươi cũng xứng gọi ta là mẹ sao? Không ngờ ngươi và cái tên phế vật này lại còn sống. Thật xui xẻo. Cái gì? Ngươi sỉ nhục ta thì thôi đi. Tiểu Uyển, con bé là cốt nhục ngươi, mang thai 10 tháng sinh ra. Nói nhảm, giờ ta chỉ có một đứa con trai. Đó chính là con trai của thôn thượng, Tùng Thượng Hạc. Nó là võ giả số 1 Đông Doanh, đánh khắp thiên hạ vô địch thủ. Đâu như hai cái tên phế vật các ngươi, chỉ xứng đáng cả đời bị người khác dẫm dưới chân. Nhưng mẹ, con mới là thiên hạ đệ nhất. Trần Đại Hải, ngươi không phải là biến cái đồ vô dụng này thành kẻ ngốc rồi chứ? Bản thân nặng mấy cân mấy lạng, còn không biết tự lượng sức mình. Sao ngươi có thể nói Tiểu Uyển như vậy? Năm đó ngươi chê ta không đủ mạnh, rời bỏ ta. Từ đó về sau, Tiểu Uyển liền ngày ngày cần cù khổ luyện, chính là vì có một ngày có thể trở thành thiên hạ đệ nhất. Mẹ của con bé có thể trở về thăm con bé. Lúc nhỏ, ta cứ nghĩ chỉ cần ta trở nên đủ mạnh, bà sẽ trở về. Nhưng hôm nay ta phát hiện ta đã sai rồi. Ta cũng sai rồi. Ban đầu ta không nên sinh ra ngươi, lại dám vọng tưởng bản thân giành được thiên hạ đệ nhất. Ngươi là đồ vô dụng. Ngươi có tư cách gì mà đòi xưng thiên hạ đệ nhất? Dựa vào ngươi cũng xứng sao? Làm gì có người mẹ nào lại nói con gái mình như vậy. Ngay cả ta cũng không thể nhìn nổi nữa rồi. Miệng ngươi có phải nhét rác không? Đồ đàn bà chanh chua, ngươi cũng dám mắng ta. Ta có nói sai sao? Đúng vậy, ta là đồ đàn bà chanh chua, nhưng dù sao cũng hơn cái đồ tiện nhân như ngươi. Gả cho một người đàn ông vẫn chưa đủ sao, lại còn tự dâng mình cho người Đông Doanh, giúp người khác nuôi con trai. Chưa từng thấy một người mẹ độc ác như ngươi vậy. Ngươi căn bản không xứng làm mẹ. Một người phụ nữ bỏ trốn theo người Đông Doanh, bây giờ còn mặt mũi đến đây sỉ nhục Trần gia thôn chúng tôi. Ta sỉ nhục các ngươi thì sao? Một lũ phế vật, có bản lĩnh thì đến đánh ta đi. Lão nương đánh mất mạng nhà ngươi, cái đồ tiện nhân mợ đỡ sủng ngoại. Ngươi vậy mà thật sự đánh ta. Thôn thượng, ngươi cứ yên tâm, lần này ta trở lại chốn cũ chính là để dạy cho bọn chúng một bài học nữa. Dám ức hiếp người phụ nữ của ta, từng người các ngươi đều đáng mất mạng. Ông thôn thượng, Đại Hạ và Đông Doanh từ 60 năm trước đã có hiệp ước. Hôm nay ngươi cố chấp muốn gây chiến ở Trần gia thôn. Ngươi không sợ gây ra chiến tranh giữa hai nước sao? 60 năm trước, cả Đại Hạ các ngươi đều suýt chút nữa thua trận, bị Đông Doanh chúng tôi chiếm đóng. Cho dù có gây chiến, chúng tôi có gì mà phải sợ? Hỗn xược, bọn ngươi đúng là lũ tặc nhân hèn hạ vô sỉ, còn mặt mũi nhắc đến cuộc chiến năm xưa. Ngươi đừng quên, năm xưa đầu hàng nhận tội chính là bọn người Đông Doanh các ngươi. Đúng vậy, hòa bình mà các ngươi có được bây giờ là do các ngươi cầu xin mà có. Nếu ngươi ở Trần gia thôn gây ra đại chiến, e rằng thiên hoàng sẽ nổi giận. Đầu ngươi khó giữ. Sao lại nói nhiều như vậy? Từng người các ngươi đều không dám đánh sao? Vậy thì như chó vậy, quỳ xuống đất, nói võ thuật của người Đông Doanh chúng tôi mới là thiên hạ đệ nhất. Ta sẽ tha mạng cho các ngươi. Ngươi nằm mơ, có bản lĩnh thì đến đánh một trận. Nếu ta không đánh mất mạng được ngươi, ta không mang họ Trần, ta cũng sẵn sàng tiếp chiêu. Đúng vậy, đánh mất mạng cái tên cẩu tặc nhà ngươi. Được, vậy thì đấu một trận. Nếu chúng tôi thắng, các ngươi sẽ phải đập phá những bài vị đó của từ đường Trần gia, lại còn phải bắt cả thôn quỳ xuống xin lỗi chồng ta. Được, nếu chúng tôi thắng, bọn người Đông Doanh các ngươi phải thừa nhận võ thuật của chúng tôi là thiên hạ đệ nhất và vĩnh viễn rời khỏi Trần gia thôn, không được đặt chân nửa bước. Được, nếu từng người các ngươi đều muốn mất mạng, vậy thì ta sẽ thành toàn cho các ngươi. Độc xà lên. Đây là cựu ám vệ ngự dụng của thiên hoàng. Độc xà, chiêu thức của hắn độc đáo, công lực thâm hậu, ít nhất cũng xếp trong top 10 của Đông Doanh. Không ngờ lại cam tâm làm thị vệ của Tùng thượng thôn dã. Sợ rồi sao? Không ai dám lên sao? Để tôi. Đường Đại Hạ lại để một người phụ nữ lên, thật mất mặt. Xuống đi, đàn ông Trần gia thôn vẫn còn đây, chưa đến lượt một nữ nhân như cô ra tay. Hãy để chúng tôi đi trước, thăm dò thực lực của hắn đã.
Đánh. Phong cách của người đại hạ luôn luôn kiểu cách như vậy. Chơi đủ chưa? Đến lượt ta rồi phải không? Sư huynh. Gan bị tổn thương, gân cốt đứt lìa. Ngươi đang tỉ võ sao? Ngươi rõ ràng là đang lấy mạng người. Ta vừa rồi chỉ dùng một phần sức lực, hắn đã phế rồi. Người đại hạ các người quả nhiên đều là loại đồ vô dụng như thế này. Đây là võ thuật của Đại Đông Doanh chúng tôi. Nếu các ngươi sợ rồi, hãy quỳ xuống gọi ông nội. Ta sẽ tha thứ cho những dũng sĩ đại hạ các ngươi. Ngươi cứ chờ đó, ta muốn báo thù cho sư huynh trong vòng 1 phút. Nếu không giải quyết được các ngươi thì coi như ta thua. Sỉ nhục sư huynh đồng môn của ta, ngươi chịu mất mạng đi. Một lũ rác rưởi, còn chưa đủ để ta khởi động nữa. Ai nói đại hạ chúng tôi không có người? Sư huynh, ngay cả 1 phút cũng không trụ nổi. Là ta đã đánh giá cao các ngươi rồi. Các ngươi vô dụng như vậy mà còn dám tự xưng là võ giả. Đại hạ quả nhiên không có người tài. Tiểu Uyển, đưa bọn họ xuống chữa trị. Chỉ là một trận tỉ thí bình thường, ngươi lại ra chiêu nào cũng chí mạng. Được thôi, hôm nay ta sẽ liều cái mạng già này để tỉ thí một phen với ngươi. Không có ai đánh được cả. Còn có ta. Đại hạ rộng lớn của ta sao có thể dung thứ cho tên tiểu tặc Đông Doanh ngươi làm mơ làm gió. Hoa Lâm và Thạch Phật, cả hai người đều không có danh hiệu thiên hạ đệ nhất, nhưng năm đó hai người họ phối hợp vô cùng ăn ý, từng đánh bại 10 cao thủ hàng đầu võ lâm. Xem ra bọn họ có hy vọng đánh bại Độc Xà. Tuyệt đối không thể nào. Độc Xà chính là một cao thủ xếp hạng top 10 của Đông Doanh chúng tôi. Bây giờ còn dám nói đại hạ chúng tôi không có người sao? Còn dám ở trên địa bàn của chúng tôi mà làm càn sao? Cảm ơn. Mặc dù ngươi là phế vật, nhưng ta cũng không thể để người Đông Doanh dẫm đạp lên đầu đại hạ chúng ta, tiễn hắn lên đường. Sư phụ, điều này không thể nào. Độc Xà tự hủy đan điền, toàn tạng đều bị tổn thương, lúc này mới thi triển ra uy lực cường đại như vậy. Người Đông Doanh các ngươi chỉ biết dùng những tà môn ngoại đạo này. Kẻ tiểu nhân vĩnh viễn là kẻ tiểu nhân. Sư phụ, người không sao chứ? Không mất mạng được đâu. Nhưng Độc Xà thực sự rất xảo quyệt. Các ngươi nhất định phải cẩn thận. Võ giả đại hạ chẳng qua cũng chỉ đến thế. Võ thuật của Đông Doanh chúng tôi mới là vô địch thiên hạ. Hắn chẳng qua chỉ là một tên thị vệ nhỏ bé, đã đánh cho các ngươi răng rụng đầy đất. Các ngươi chắc chắn trận võ này còn muốn tiếp tục tỉ thí không? Ta đã nói từ sớm rồi. Cái Trần Gia thôn này, nơi thôn quê hẻo lánh, thì có thể xuất hiện người thật sự có bản lĩnh gì chứ? Thà sớm thần phục Đông Doanh, có lẽ còn có thể kiếm được chút tiền đồ tốt đẹp. Câm cái miệng thối của ngươi lại. Lão nương cho dù có mất mạng cũng sẽ không như ngươi liếm chân thối của người Đông Doanh. Ngươi ăn cây táo rào cây sung, không lấy làm hổ thẹn mà ngược lại còn lấy làm vinh dự. Quả thực là mất hết lương tâm. Người trời cùng phẫn nộ. Ngươi có tư cách gì mà nói ta? 10 năm trước, tiên sinh thôn thượng khi đánh bại tên phế vật kia, cả Trần Gia thôn các ngươi ngay cả một cái rắm cũng không dám thả. 10 năm sau, ta thấy các ngươi vẫn là một đám phế vật. Ngươi, ai là phế vật? Chính là nói người đó. 10 năm trước, ngươi để em trai của mình chắn ở phía trước, bây giờ ngươi lại trốn sau lưng con trai mình. Nếu như đại hạ toàn là loại hèn nhát như ngươi, sự nghiệp chiếm lĩnh của người Đông Doanh chúng tôi sẽ có thể hoàn thành sớm hơn. Lãnh thổ đại hạ của ta, thần thánh bất khả xâm phạm. Người Trần Gia thôn cũng không có ai là kẻ hèn nhát. Làm gì đó? Chẳng lẽ lão già ngươi muốn khiêu chiến Độc Xà sao? Đúng vậy.
Ngay cả quán trưởng Hoa Lâm còn không đánh lại độc xà. Ông một thân xương già, tham gia làm gì cho náo nhiệt. Ba, sức khỏe của ba không còn được như trước nữa, hay là để con đi đi. 10 năm trước, ta vì phải nuôi gia đình, trước mặt lũ chó đông doanh, ta đã lùi bước. Vì điều này, ta đã hổ thẹn suốt 10 năm. Bây giờ thì tốt rồi. Quốc Đống, con đã trưởng thành, công thành danh toại rồi. Bây giờ ta cũng không có gì để phải vướng bận nữa. Đại ca, nhiều năm như vậy ta không trách anh. Lúc này anh đừng cố tỏ ra mạnh mẽ. Liệt tổ liệt tông đều đang nhìn xuống đó. Đại hạ và đông doanh không đội trời chung, tuyệt đối không để cho lũ cẩu đông doanh này ở đây làm càn. Thật có dũng khí. Chỉ tiếc là một lão già. Hay là ngươi cầu xin ta một chút, ta sẽ cho ngươi mất một cách thể diện hơn. Ngươi nằm mơ đi. Nói, người đông doanh là ba ngươi. Nghe nói 10 năm trước, em trai của ngươi đã bị phế cánh tay phải. Bây giờ ta sẽ phế luôn cánh tay trái của ngươi. Ba, võ thuật đông doanh chúng tôi mới là vô địch thiên hạ. Mau đưa ông ấy xuống trị thương. Cẩu tặc đông doanh, ngươi ức hiếp dân đại hạ của ta, sỉ nhục ba ta. Hôm nay không đánh ngươi ra thành 8 mảnh, ta thề không làm người. Cuối cùng cũng có kẻ đáng gờm đến rồi. Đến đây, để đại gia đây vận động gân cốt chút nào. Cho ngươi kiêu ngạo, ta cho ngươi sỉ nhục dân ta. Ta cho ngươi sỉ nhục ba ta. Ngươi cái con sâu bọ thối tha này, phần đời còn lại cứ bò trên mặt đất mà sống đi. Run rẩy đi cẩu tặc. Đây mới là thực lực của võ giả đại hạ. Quả không hổ danh Quốc Đống, đánh thật hạ hê. Ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy, nhưng hôm nay ngày tàn của ngươi đã đến rồi. 10 năm trước, ngươi đã dùng ám toán đánh bại chú hai của ta. Sao nào? Hôm nay ngươi cũng muốn ám toán ta sao? Chỉ là một tên nhóc danh vắt mũi chưa sạch, đánh bại ngươi còn chưa cần dùng đến ám khí. Ngươi hãy nhìn cho kỹ đây. Long hình quyền. Đây là môn võ đã thất truyền của Trần gia, Long hình quyền. Hắn ta là người đông doanh, sao lại chỉ kẻ mạnh nhất mới có thể dùng được? Môn công phu tốt nhất là ngươi, chính là ngươi đã trộm võ học Trần gia dâng cho người đông doanh. Tiện nhân, tổ tông cũng không nhận tên bán nước. Môn quyền pháp này Trần gia các ngươi có giữ cũng không học được, chỉ bằng cứ giao hết cho người đông doanh. Hãy để chồng ta cho các ngươi thấy uy lực thực sự của cổ võ đại hạ. Dùng võ học của đại hạ các ngươi đánh bại chính người đại hạ các ngươi, thật sự quá sảng khoái. Tên cẩu tặc này tuy chỉ lĩnh hội được 3/10 quyền pháp Trần gia, nhưng thực lực đã vượt trên Quốc Đống rồi. Quốc Đống không phải đối thủ của hắn. Trần gia thôn chúng ta xong đời rồi. Từ xưa đến nay, người đông doanh đã trộm cắp cướp bóc biết bao tài bảo của đại hạ ta. Không ngờ ngay cả Long hình quyền của Trần gia cũng bị các ngươi trộm mất. Thấy chưa? Đám bệnh phu đại hạ các ngươi chỉ xứng đáng bị người đông doanh chúng tôi dẫm dưới chân. Cổ võ Trần gia để ta sử dụng là vinh hạnh tột cùng của những kẻ như các ngươi. Vô sỉ, ta hận không thể lấy ra đám người đông doanh này. Chỉ các ngươi cũng xứng sao? Chỉ bằng ngoan ngoãn quỳ xuống đất mà nhận thua đi, có lẽ còn giữ được một cái mạng. Thừa nhận mình là một tên phế vật khó đến vậy sao? Võ giả đại hạ sinh ra giữa trời đất, có thể quỳ lại trời đất, có thể quỳ lại ba mẹ, duy chỉ không thể quỳ lại cường quyền và giặc cướp. Ta nguyện lấy sinh mạng làm cái giá, dù mất mạng vẫn vinh quang. Ta rất thích loại người có khí phách như ngươi vậy. Chắc hẳn âm thanh khi nghiền nát xương của ngươi cũng sẽ đặc biệt tuyệt vời. Chịu mất mạng đi, đồ bệnh phu đại hạ. Dừng tay. Ông thôn thượng, thi đấu có thể phân thắng bại,
nhưng không được giày vò. Trên lôi đài, sống còn do trời định. Ngươi, vị tông sư của huyện này, chẳng lẽ muốn phá vỡ quy tắc này để cầu xin cho tên phế vật này sao? Quốc Đống, mới đây tại đại hội võ lâm, nổi bật là trụ cột tương lai của đại hạ. Ngươi nếu ra tay tàn độc với hắn, e rằng sẽ chọc giận các nhân sĩ võ lâm, gây ra bất ổn xã hội. Muốn lấy mạng thì lấy mạng kẻ mạnh nhất. Chỉ là một con kiến hôi, sao xứng mất mạng dưới tay ta? Muốn ta tha cho hắn cũng được thôi. Hắn phải làm cẩu của người đông doanh chúng tôi, chạy quanh cái từ đường này sủa 2 vòng. Ta sẽ tha cho hắn một mạng. Đồ cẩu tặc đông doanh, chỉ cần ta còn một hơi thở, sau này nhất định sẽ lấy mạng cả nhà ngươi. Vậy thì đừng trách ta độc ác. Tông sư, hy vọng là để bị đập tan. Hôm nay ta sẽ dùng 2 cái xác này để các ngươi chứng kiến võ thuật đông doanh lợi hại đến mức nào. Đại tông sư thành phố đã đến. Đây là đang làm gì vậy? Ngài đến đúng lúc lắm. Tên người đông doanh này đã trộm võ học Trần gia của ta, lại còn muốn dựa vào đó đoạt mạng con trai ta. Ngài nhất định phải làm chủ cho chúng tôi. Ngươi chính là tông sư thành phố sao? Hay là 3 người các ngươi cùng lên một lượt đi? Ta không ngại đánh gục tất cả các ngươi đâu. Thi đấu chỉ dừng lại ở mức chạm điểm. Huống hồ chi ngươi lại trộm võ học đại hạ của ta. Là kẻ trộm thì còn mặt mũi nào mà kiêu ngạo? Anh hùng không kể xuất thân, lạc hậu thì phải chịu đòn. Võ giả đại hạ, ngay cả võ học của mình cũng không học được, thi đấu còn phải tụ tập đông người mới dám lên. Đây mới là trò cười thực sự. Quá đáng. Thấy chưa? Ngay cả một người phụ nữ cũng không nhịn được, muốn lên đài rồi. Có thể thấy 2 người các ngươi vô dụng đến mức nào. Hay là tất cả các ngươi cùng lên đi. Một mình ta đánh 100 người. Thừa sức. Ngươi ngông cuồng, dám khiêu khích đại hạ của ta, chịu mất mạng đi. Đồ của đại hạ, dù chỉ là một sợi lông tơ, ngươi cũng đừng hòng cướp đi. Ngươi lại dám. Ta đã phế bỏ Trần gia quyền pháp của ngươi rồi. Thi đấu tiếp tục. Giờ thì ta xem ngươi còn kiêu ngạo thế nào nữa. Lại đây. Đồ khốn nhà ngươi. Thắng làm vua, thua làm giặc. Ngươi bây giờ không có võ học Trần gia, ngươi chỉ là một con cậu bị người ta chà đạp. Dừng tay. Ngươi có biết con trai hắn là ai không? Nếu hắn có mệnh hệ gì, cả Trần gia thôn các ngươi đều phải chôn cùng. Tên bán nước, lo cho bản thân ngươi đi. Ăn trộm võ học đại hạ của ta dâng cho địch. Mẹ ngươi sao lại sinh ra ngươi? Cái thứ tiện nhân này chính là người đông doanh, từng tàn sát hàng triệu anh hùng đại hạ của ta. Ngươi vậy mà bán nước đầu địch, nên bị xử treo lên cao để răn đe. Thích trộm cắp đúng không? Vậy ta sẽ khiến ngươi cả đời này không thể trộm cắp được nữa. Ta đã phế bỏ căn cơ võ học, nửa đời sau đừng hòng luyện võ, dù nửa bước cũng không được. Ngươi có biết mình đang làm gì không? Ta chẳng qua là giúp dân chúng đại hạ báo thù. Ta chỉ phế bỏ một lão già đông doanh. Ngươi đừng vội. Tiếp theo đến lượt ngươi. Giao Long Hình Quyền ra đây. Long Hình Quyền đã mất từ lâu rồi. Mất rồi. Sẽ không còn ai có thể sử dụng được môn tuyệt học thất truyền này. Các võ giả đại hạ các ngươi đừng hòng đánh bại người đông doanh. Ngươi. Được. Vậy ta sẽ tiễn ngươi lên đường. Ta xem ai dám. Ba, người sao vậy? Tùng Thượng Hạc, đệ nhất cao thủ đông doanh. Là hắn. Con trai ta, Tùng Thượng Hạc, đã đến rồi. Mỗi người ở đây đều phải mất mạng. Tùng Thượng Hạc, cao thủ số 1 đông doanh. Nghe nói người này trên đài tỷ võ chưa từng bại trận. Ngay cả Trần gia thôn có xuất hiện thiên hạ đệ nhất, e rằng cũng không phải đối thủ của người này. Trần gia thôn lần này gặp nạn rồi. Kẻ nào không biết điều, dám động vào ba ta,
là ta. Quốc Đống. Đến một ta lấy mạng một. Dừng tay. Đến một đôi ta lấy mạng một đôi. Tùng Thượng Hạc, ta sẽ khiến ngươi phải trả giá. Ngươi đồ phế vật, lên đó làm gì? Ngươi mà Quốc Đống nhà ta còn không đánh lại được. Ngươi không phải tự tìm đường nộp mạng sao? Đàn ông chúng ta còn chưa mất mạng hết. Chưa đến lượt ngươi ra tay đâu. Sư huynh, ta không muốn thấy ai bị thương nữa. Ta là thiên hạ đệ nhất, ta có thể đánh bại hắn. Thiên hạ đệ nhất? Thiên hạ đệ nhất chạy trốn thì đúng hơn. Ta sẽ không đánh với ngươi đâu. Ta chỉ khiến ngươi sống thoi thóp, khoái hoạt như thần tiên. Ngươi, Trần Đại Hải, ngươi lại để con gái ra trận thay mình sao? Người Trần gia các ngươi thật sự đã khắc cái sự hèn nhát đó vào tận xương tủy rồi sao? Thì ra ngươi chính là con gái của phế vật. 10 năm trước để ngươi ra trận, đợi ta đánh bại hắn, sẽ đưa ngươi đến Đông Doanh, đến chỗ của ta. Đừng hòng ức hiếp con gái ta. Ngươi không phải muốn đánh sao? Vậy thì ta sẽ đánh với ngươi. Ba của hiện tại không phải là đối thủ của hắn. 10 năm trước ta còn chẳng sợ tên tiểu tướng Đông Doanh này. 10 năm sau còn đã trưởng thành, ta càng không còn lo lắng gì nữa. Huống hộ đồng bào của chúng tôi vì kháng chiến chống Đông Doanh đã xem nhẹ sống còn, ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Chú hai, trước đây ta chèn ép ông là lỗi của ta, nhưng bây giờ tính mạng đang bị đe dọa, ông đừng cố chấp nữa. Đúng vậy, cánh tay ngươi đã phế một bên rồi, chẳng phải là lên đó chịu mất mạng vô ích sao, để bảo vệ Trần Gia Thôn. Dù ta có mất mạng, cũng mất mạng một cách xứng đáng. Tên cẩu tặc Đông Doanh, hãy nộp mạng, nhường cho tên phế vật như ngươi 10 chiêu cũng không thể đến gần ta. Quyền pháp của Đại Hải này quả thực có phong thái của thiên hạ đệ nhất. Chỉ tiếc là hắn với một cánh tay không còn được như xưa nữa rồi. Bây giờ đến lượt ta ra tay. Nể ngươi tàn tật, nhưng ý chí kiên cường, ta cũng sẽ tay không. Tiễn ngươi lên Tây Thiên. Ba, từng là võ giả số 1 đại hạ, nay chẳng qua chỉ là vật dưới háng của ta. Nói võ giả đại hạ đứng cuối cùng, ta sẽ tha cho ngươi. Võ giả đại hạ, vì trời đất lập tâm, vì dân chúng lập mạnh, vì thánh hiền nối tuyệt học, vì vạn thế mở thái bình, tuyệt đối sẽ không cúi đầu trước bất kỳ ai. Đây là quyền pháp Trần gia đã thất truyền. Đại Hải sau khi bị Tùng Thượng Thôn giã đánh bại, lại lĩnh hội được chân lý của nó. Điều này không thể nào. Giỏi lắm, Đại Hải quả không hổ danh là anh hùng của Trần Gia Thôn chúng ta. Lấy mạng hắn để báo thù cho mọi người. Cuối cùng cũng gặp được kẻ có chân công phu. 10 năm qua, ta vẫn luôn mong đợi cái ngày được một lần nữa đứng trước mặt người Đông Doanh các ngươi. Ba người đã dựa vào ám toán để đánh bại ta. Hôm nay ta sẽ không cho ngươi cơ hội nữa. Tiêu rồi, ba sắp không trụ nổi nữa. Ba, đây là đang tiêu hao sinh mạng của mình để chiến đấu. Ba vô dụng của ngươi, chẳng làm được gì khác, chỉ giỏi cái thói cố chấp ra vẻ là số 1. Ta khuyên ngươi, tốt nhất là hãy mang cái tên vô dụng này xuống đài đi. Nếu không thì sẽ thành đứa trẻ mồ côi không ba không mẹ đấy. Còn tiện nhân kia, người cầm miệng. Dù Đại Hải hôm nay có mất đi, thì đó cũng là ra đi với thân phận anh hùng. Tiểu Uyển chính là cô nhi liệt sĩ. Người dân cả thôn sẽ chăm sóc con bé. Đồ đàn bà chanh chua như bà, thường ngày đối với con nhỏ đáng ghét này, chẳng phải cũng rất chua ngoa cay nghiệt sao? Sao giờ lại đổi giọng rồi? Trước tủ nước không có hận nhà. Để chống lại lũ cẩu tặc Đông Doanh các ngươi, ngay cả chó của Trần Gia Thôn cũng sẽ đoàn kết lại cắn mất mạng lũ người các ngươi. Ngươi ba, ta cứ tưởng quyền pháp Trần gia các ngươi lợi hại đến mức nào, nhưng chẳng qua cũng chỉ là nỏ mạnh hết đà. Lão già nhà ngươi đã sớm bệnh tật đầy mình rồi. Hôm nay ta sẽ cho ngươi một sự ra đi nhẹ nhàng. Bây giờ đến lượt ngươi chịu mất mạng rồi. Hóa ra cô ấy hoàn toàn không nói dối.
Cô ấy nói sự thật, Trần Tiểu Uyển chính là thiên hạ đệ nhất. Không, cô ta chẳng qua chỉ là một con nhóc danh. Làm sao có thể đoạt quán quân võ lâm được? Ta cho ngươi cái tội tàn hại bách tính, hoành hành bá đạo. Ta cho ngươi cái tội dám nói đại hạ không có người. Một nữ nhi yếu ớt lại có công lực như vậy. Nữ nhi thì sao chứ? Nữ nhi có thể chống lại ngoại địch, bảo vệ gia đình, giữ gìn đất nước. Nữ nhi có thể phò chính trừ tà, diệt cương phò nhược. Nữ nhân vẫn có thể là thiên hạ đệ nhất, đè bẹp lũ người đông doanh các ngươi xuống đất mà chà đạp. Bây giờ hãy quỳ xuống, xin lỗi ba ta và tất cả con dân đại hạ. Sau đó hãy dẫn theo lũ chó săn đông doanh của ngươi cút khỏi Trần Gia Thôn. Ngươi dám đối xử với ta như vậy sao? Ngươi có biết địa vị của ta ở đông doanh không? Ta chỉ biết kẻ thắng làm vua, kẻ thua làm giặc. Quỳ xuống cho ta. Thật là hả hê. Thằng nhóc đông doanh, ngươi cũng có ngày hôm nay. Cút đi. Từ nay về sau, ta không có người mẹ như bà. Lũ người đông doanh các ngươi, nếu còn dám đặt chân vào Trần Gia Thôn lần nữa, lấy mạng không tha. Tùng thượng hạc ta, cả đời chưa từng bại trận. Ta sẽ cho ngươi nếm thử sự lợi hại của bí thuật đông doanh chúng tôi. Không, ta không thể thua được. Ngươi uống thuốc thì sao chứ? Tất cả mọi người cùng lên thì sao chứ? Vẫn không thể động đến một ngón tay của Trần Tiểu Uyển ta. Đây mới là khí phách mà người Trần gia đại hạ chúng ta nên có. Quả không hổ danh là thiên hạ đệ nhất. Hóa ra nữ nhi đại hạ chúng ta cũng không phải là kẻ yếu ớt. Một mình Trần Tiểu Uyển đã có thể gánh vác cả Trần Gia Thôn. Con gái của ta, con là niềm tự hào của ta. Tiểu Uyển là niềm tự hào của đại hạ. Ta thừa nhận ta không đánh lại ngươi, nhưng trừ ngươi ra, tất cả mọi người khác đều đừng hòng sống sót, lấy mạng hết. Tất cả võ giả, bảo vệ bách tính. Tùng thượng hạc, ngươi chắc chắn muốn làm như vậy sao? Hành vi gây hại của ngươi sẽ gây ra chiến tranh giữa hai nước. Đại hạ đông doanh, bách tính lầm than, ngàn vạn chiến sĩ hồn về chiến trường. Ngươi mau dừng tay đi. Người đại hạ các ngươi vốn dĩ thấp hơn chúng tôi một bậc. Mấy kẻ đó chẳng qua cũng như vặn mất mạng vài con kiến vậy thôi. Chắc hẳn thiên hoàng cũng sẽ không khắc ghi trong lòng đâu nhỉ? Không sai. Cho dù hôm nay ta có lấy mạng toàn bộ người của Trần Gia Thôn các ngươi, ngươi nghĩ đại hạ các ngươi sẽ quan tâm các ngươi sao? Biết đâu chừng vì cái gọi là hòa bình của các ngươi lại nhắm mắt làm ngơ. 60 năm trước, gia tộc Tùng thượng chúng tôi đã từng làm hại Trần Gia Thôn các ngươi. Hôm nay tổ tiên ta tái hiện vinh quang, lấy mạng cho ta. Chúng ta cần khẩn cấp cứu viện. Là ai trong lãnh thổ đại hạ của ta lại dám phóng túng như vậy? The film was translated and narrated by M Media. Tông sư tỉnh đã đến. Tông sư tỉnh mang theo tấm biển thiên hạ đệ nhất đã đến. Chúng ta được cứu rồi. Gia tộc Tùng thượng, các ngươi đang làm gì vậy? Không hiểu sao? Ta đang lấy mạng siêu dũng sĩ đại hạ các ngươi đó. Tất cả lũ cẩu tặc đông doanh buông vũ khí xuống. Thi đấu võ thua rồi lại ra tay với bách tính bình thường. Các ngươi đơn giản là trơ trẽn vô liêm sỉ, mất hết nhân tính. Ai bảo tổ tiên 18 đời của chúng tôi trên tay mỗi người đều dính máu tươi của dân đại hạ các ngươi. Chúng tôi sinh ra đã biết lấy mạng người. Đặc biệt là
lấy mạng người đại hạ các ngươi. Ngươi, cái lũ các ngươi, đơn giản là súc sinh. Lấy mạng hắn. Đại hạ và Đông Doanh không đội trời chung. Dùng đầu của hắn để tế điện cho thôn dân đã mất. Bây giờ ta để ngươi đi gặp tổ tiên của ngươi. Phế ta. Đến. Phế vào đây. Tuyệt đối không được. Tùng Thượng Hạc là đệ nhất cao thủ Đông Doanh, và còn là đại sứ hòa bình chịu trách nhiệm liên lạc với đại hạ. Nếu như hắn mất mạng tại Trần Gia Thôn, Thiên Hoàng chắc chắn sẽ phẫn nộ, khơi mào chiến tranh với đại hạ. Muốn chiến thì chiến thôi. Ta không sợ. Tổ tiên chúng tôi đời đời kiếp kiếp là những tướng lĩnh tinh anh chống giặc. Trên chiến trường mở chiến tranh với người Đông Doanh, tất cả võ giả đại hạ cho đến dân chúng đều không sợ hãi, càng sẽ không lùi bước. Nhưng sự an bình ngày nay của đại hạ ta là vô số liệt sĩ đã đổ máu hy sinh mà đổi lấy. Nếu như chiến tranh lại nổi lên, chắc chắn sẽ gây ra thêm nhiều thương vong và tổn thất. Nhẫn nhịn một lúc sẽ sóng yên biển lặng. Đây là vì để nhiều người hơn được sống sót. Nhẫn nhịn. Hắn khinh thường ba ta, làm nhục đại hạ ta, coi thường người khác, vì mình là nhất, hãm hại đồng bào. Ông bảo ta làm sao nhịn được. Những người sắp mất đi người thân nhất, làm sao nhịn được. Nhưng tất cả phải đặt đại cục lên hàng đầu. Ngươi phải suy nghĩ kỹ đó. Mặc kệ cái đại cục đó, ta chỉ biết lấy mạng người phải đền mạng. Thiên kinh địa nghĩa. Đừng. Ta biết ngay các ngươi là đồ hèn nhát. Cho dù ta lấy mạng ba hắn, ông nội hắn và cả con gái hắn, các ngươi vẫn chỉ có thể đối với người Đông Doanh chúng tôi khoanh tay nhường đường, cung kính đưa chúng tôi ra ngoài. Bây giờ ngươi hiểu rồi chứ? Gia tộc Tùng Thượng chúng tôi huyết thống yêu Việt, cao hơn người khác một bậc. Mạng của chúng tôi chính là cao quý hơn các ngươi. Lũ kiến hôi ở Trần Gia Thôn này, cho dù là minh chủ võ lâm đứng trước mặt ta, cũng phải nể ta 3 phần. Cút đi. Người Đông Doanh cút hết ra ngoài. Ai nói muốn đi? Ta còn chưa chơi đủ đâu. Tùng Thượng Hạc, ta đã tha mạng cho ngươi rồi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? Các ngươi chọc ta không vui rồi. Ta muốn tất cả những người có mặt ở đây đều quỳ xuống dập đầu cho ta 3 cái thật kêu. Hỗn xược. Ngươi đã lấy mạng hơn chục mạng người ở Trần Gia Thôn chúng tôi, bây giờ còn quay lại bắt chúng tôi xin lỗi. Đúng là súc sinh. Đúng vậy. Có thể xin lỗi người Đông Doanh cao quý là phúc phận của Trần Gia Thôn các ngươi. Nếu không tuân theo, ta sẽ lấy mạng thêm 10 người nữa để giải khuây. Cho dù ta tàn sát sạch thôn của các ngươi cũng đừng hòng động đến ta, dù chỉ một chút. Xin lỗi thì được, nhưng quỳ xuống thì miễn đi. Xin lỗi. Người khác đã ức hiếp đến tận đầu chúng ta rồi, chúng ta còn phải xin lỗi hắn. Trên đời này không có cái lý lẽ đó. Ta đã nói phải đặt đại cục lên hàng đầu. Nếu Đông Doanh đối địch với đại hạ, e rằng sẽ liên minh với 7 nước còn lại. Binh lính vây thành. Một khi hiệp ước hòa bình bị phá vỡ, hàng triệu quân địch sẽ tràn vào đại hạ. Mũi nhọn quân đội khó cản đó. Chưa đánh đã sợ. Đây chính là đại cục sao? Để mặc lũ giặc cướp năm xưa đến đại hạ ta, lấy mạng hại đồng bào ta, sỉ nhục anh hùng liệt sĩ của ta, coi thường vương pháp, ngang ngược hống hách. Đây chính là cái gọi là đại cục sao? Hòa bình là phải đánh mà có, chứ không phải quỳ gối mà có. Đại hạ ta từ xưa đến nay là một dân tộc có huyết tính, có tôn nghiêm, thả mất mạng đứng, chứ không quỳ gối cầu xin. Đúng, đầu gối của người đại hạ tuyệt đối không thể quỳ trước kẻ thù. Muốn chúng tôi xin lỗi? Nằm mơ đi, thả mất mạng không chịu khuất phục, cùng lắm thì liều cái mạng già này. Ta coi như đã thấy được khí phách của người đại hạ các ngươi. Nhưng sói dù kiêu ngạo đến mấy cũng có điểm yếu của nó. Nếu điểm yếu của ngươi nằm trong tay ta, cho dù là thiên hạ đệ nhất cũng phải ngoan ngoãn quỳ xuống trước mặt ta, liếm giày cho ta. Đáng ghét. Muốn cứu hắn thì cứ thử xem là thân thủ của ngươi nhanh hơn hay quyền pháp của ta nhanh hơn. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ta đã nói rồi, ta muốn tất cả các ngươi quỳ xuống xin lỗi chúng tôi. Bằng không ba người e rằng tính mạng khó giữ rồi. Trần Đại Hải là người bảo vệ chúng ta, anh hùng của Trần Gia Thôn. Chúng ta không thể để hắn mất mạng dưới tay kẻ địch.
Ngươi đảm bảo chúng ta quỳ xuống rồi sẽ thả hắn ra. Đương nhiên, có các vị tông sư chứng giám. Chỉ cần các ngươi từng hàng quỳ xuống cho ta, ta nhất định sẽ tha cho hắn. Nếu là quỳ xuống có thể cứu được tính mạng Đại Hải, ta có thể. Chủ hai, cứ coi như những năm qua ta nợ ông. Không. Vậy thì ngươi tính sao? Đường đường là đệ nhất đại hạ, muốn giữ thể diện của mình hay muốn bà sống sót? Không, Tiểu Uyển, không thể quỳ. Còn là niềm tự hào của đại hạ chúng ta. Ta chẳng qua chỉ là một thân thể tàn tạ, mất mạng cũng không đáng tiếc. Cảm ơn các vị vì đã cứu ta. Mà quỳ gối trước lũ giặc cướp võ học của đại hải ta, chỉ vì bảo vệ gia đình và đất nước, ta đã làm được rồi. Mất mạng cũng không hối tiếc. Không. Ngươi dám lấy mạng con trai ta? Kẻ nào xâm phạm đại hạ ta, dù xa cũng phải diệt. Ngươi muốn làm gì? Người đâu? Lấy mạng cô ta cho ta. 80 năm trước, bọn đông doanh các ngươi xâm chiếm đất nước ta, hãm hại bách tính ta. Hôm nay ta sẽ bắt các ngươi huyết chiến huyết trả. Con trai ngươi đã mất mạng rồi, ngươi cũng xuống địa ngục cùng hắn đi. Đến lượt ngươi rồi. Minh chủ Võ Lâm đến. Hôm nay ta muốn đến thăm, với hậu lễ tặng cho võ giả đệ nhất đại hạ Trần Tiểu Uyển. Không ngờ Trần gia thôn lại xảy ra chuyện như vậy. Đợi ta trở về, Thiên Hoàng sẽ xuất binh, đại hạ các ngươi sẽ đại bại rồi. Minh chủ, chuyện hôm nay là lỗi của ta. Nếu đại hạ và đông doanh vì ta mà khai chiến, ta nguyện mất mạng vạn lần không từ. Đừng lo lắng, chuyện này vẫn còn cơ hội xoay chuyển. Người đông doanh từ xưa đã tham sống sợ mất mạng, luôn thuận lợi, thậm chí còn không nhận thân thích. Chỉ cần dùng một chút mưu kế nhỏ là có thể đạt được hiệu quả kiềm chế. Đây là cái gì? Ta đã trên người hai ngươi gieo xuống độc trùng. Các ngươi phải mỗi nửa năm lấy thuốc giải từ đại hạ, nếu không sẽ bị vạn kiến xuyên tâm, đau đớn không muốn sống. Ngươi muốn báo thù cho con trai ngươi hay muốn sống sót? Tự mình nghĩ cho kỹ. Môn chủ thủ đoạn cao siêu, chúng tôi bội phục. Tạ ơn Võ Lâm Minh chủ. Các ngươi hãy đợi đấy, ta nhất định sẽ quay lại báo thù. Bái kiến thiên hạ đệ nhất.